Yo, chào mọi người, Sora đây. Các bạn thấy đấy, content gaming trên YouTube thì quá là nhiều rồi. Còn content về animation thì là mình không đủ chất xám và khả năng hội họa để làm. Thế nên để dấn thân vào vũng lầy này, mình quyết định sẽ nhảy vào thể loại content mà chả mấy ai làm. Từ thiên như tiếp đây, chào mừng các bạn đến với Sora Devlog số đầu tiên. Để bắt đầu video cũng như dự án, chúng ta sẽ chọn một loại game engine. Là vào mắt xanh của mình thì có Unreal Engine và Unity. Với mình chọn Unity với hai lý do chính là vì nó nhẹ hơn Unreal và ngồi gõ code thì sẽ trông rất là ngầu. Như các bạn đang thấy trên màn hình, đây là một con game sci-fi FPS tốc độ cao. Đừng lo, để làm một con game FPS thì dễ lắm. Tất cả những gì bạn cần làm đó là một cái camera cùng một vài cú bấm chuột. Giờ thì chúng ta đã có một nhân vật để điều khiển và mặt đất để đi lại. Ngoại trừ một điều, đó là nhân vật của chúng ta chỉ là một thằng sọ dừa lăn lóc lung tung. Và điều này không ổn chút nào. Sau một vài ngày cẩn mẫn lên mạng thì giờ đây, sọ dừa đã đa năng hơn rất nhiều. Giờ thì nó có thể di chuyển và nhảy như trong các con game khác. Nhưng để đẩy nhanh tốc độ của game thì mình đã cho thêm một vài tính năng tăng tốc như chạy và trượt. Trượt ở đây, ý mình là bóp bẹp nhân vật xuống và bắt nó phi từ hướng cũ mãi mãi cho đến khi đụng tường hoặc các bạn thả tay ra khỏi nút. Ngoài ra, trong quá trình test, mình đã rớt khá là nhiều vì nhảy muộn. Cho nên, mình đã thêm tính năng Coyote Time vào game. Cùng với đó là khả năng leo trèo để tăng độ cơ động cho người chơi. Đặc biệt, trong quá trình làm, mình còn tạo thêm cả siêu năng lực dính vào tường mà hoàn toàn không có trong kế hoạch nữa. Ui, tiếp tục công cuộc live lên internet thì mình đã kiếm được một video với cách giải quyết khá hay ho mà link mình sẽ để dưới phần mô tả. Để tránh làm mọi người đau đầu thì cụ thể nguyên lý chung cho cách mình dùng là thay vì thực sự trượt trên tường thì bạn sẽ sử dụng một đống toán cấp 3 để thay đổi hướng đi của người chơi, rồi giảm tốc độ sao cho giống như có lực cản bởi hướng úp vào tường. Kế đến, chúng ta sẽ tạo ra một vài món vũ khí cho người chơi sử dụng. Đối với một thằng lười như mình thì vũ khí hay ho nhất đó chính là một cái boomerang, vì nó có thể tự quay lại và có thật. Không như người yêu của bạn ấy. Dù sao thì, để cho độc đáo thì cái boomerang sẽ lơ lửng trên không sau khi phi. Và bạn có thể đu dây hoặc là dịch chuyển vào nó. Dĩ nhiên là chúng đều có giới hạn để cân bằng game. Còn khi rút về thì... ý tôi là bạn biết đấy, nó khá là khó để nói cho nên cứ coi cái video thì bạn sẽ hiểu. Hướng rút về sẽ theo vị trí mới và cũ. Còn cái đường cong thì mình sử dụng công thức như trên màn hình. Cái đường cong này hoạt động giống dây cung vậy. Càng kéo thì độ cong càng lớn. Nên để chi tiết hơn, mình cho cái độ kéo này tương đương với khoảng cách phi luôn. Và để công đoạn chuyển cảnh khi dịch chuyển trở nên tự nhiên và mượt mà hơn, mình đã nghịch vài con số trong phần Lens Distortion và tạo một vài hiệu ứng trong Unity Particle System. Đã là một con game FPS thì không thể thiếu một khẩu súng, vì sao nó cũng có chữ shooter ở trong nó. Nên để tránh bị gọi là quân lừa đảo thì mình đã add thêm một khẩu súng vào cái animation nạp đạn nhìn khá là ngầu này. Mình cũng đã thêm vào camera shaking mỗi khi bắn để tạo ra cảm giác có độ giật nữa. Mấy viên đạn được làm từ Blender và chung vật liệu phát sáng với cái boomerang luôn. Mình biết, mình gọi là một thiên tài trong công cuộc tái sử dụng. Nhưng có một vấn đề nho nhỏ như các bạn đang thấy. Cái vũ khí đang chọc xuyên tường. Một cái lỗi khá là phổ biến trong nhiều game indie FPS và nó cực kỳ ngứa mắt. Để giải quyết vấn đề này thì có hai cách. Một là cho vũ khí dựng lên như trong PUBG để có thể né hẳn ở ngoài. Nhưng tất nhiên ngay cả PUBG cũng chưa làm triệt để vấn đề này. Còn hai là render đè lên tầm nhìn của người chơi như cách bạn cắt và dán giấy thủ công vậy. Kỹ thuật được sử dụng để làm điều này gọi là camera stacking, hay nói cách đơn giản hơn là nó giống như đặt thêm viền cho khung ảnh vậy. Cách này được sử dụng khá nhiều vì nó dễ và triệt để hơn nhiều. Ít nhất là nếu không tính game nhiều người chơi. Nói về camera thì đây là một thứ gây ảnh hưởng khá lớn cho trải nghiệm người dùng, vì nó là thứ người chơi thấy qua màn hình trong suốt quá trình chơi. Vì là một người hết sức tâm lý và đẹp trai, mình đã khá đầu tư ở phần này và tiếp tục vắt kiệt lượng tế bào não còn sót lại để thêm animation cho camera. Cụ thể là phần rung lắc khi đi thẳng sẽ được kết hợp với hệ thống tự thăng bằng, kèm theo đó là hiệu ứng thở và đắp đất để cho hành động trở nên thực tế và có tính tương tác hơn. Giờ thì ta đã có hàng nóng trên tay, nhưng chúng ta không thể cứ xả skill và múa quạt mãi vào không khí được. Phim hành động thì phải có phản diễn, cho nên là sau một vài tiếng gia công trong xưởng Blender thì tada! Một con golem vô dụng đã ra đời và nó hoàn toàn vô hại. Vì thế nên chúng ta sẽ dạy nó cách để giết chúng ta. Giờ thì nó có thể piu piu và di chuyển sau khi nhìn thấy player. Cùng với đó không thể thiếu là một cú bắn laser thẳng mà có khả năng nổ tung cả cây máu. Vì có nhà làm game nào lại không muốn ngược đãi người chơi cơ chứ. Tất nhiên là bạn vẫn có thể né được đòn này bằng việc trốn sau mấy cái cột hoặc là căn thời gian để dịch chuyển đúng thời điểm nhả đạn. Nó sẽ bắn ngẫu nhiên đan xen hai đòn đến mức chính mình cũng không biết khi nào nó sẽ bắn laser nữa. Cách duy nhất để nhận biết đó là quan sát animation và hiệu ứng trước khi bắn của nó. Đặc biệt là khi nó dẹo thì nó sẽ ragdoll, hay tức là biến thành một cái xác vô hồn để chúng ta có thể nghịch, vì ai chỉ thích chơi với xác chết của kẻ địch cơ chứ. Right. Đến đoạn này mình cảm thấy thiếu gì đó thì phải. Ngoài ra thì tụi nó cũng sẽ respawn sau khi bị giết nữa.
Mọi thứ đã theo dự tính cho tới khi mình nhận ra lối chơi khá tù túng, và nói đúng hơn là trán òm sẽ giúp mình bị chọi đủ mọi loại gạch đá trong video này. Nhờ vậy, hệ thống cận chiến, một cây rapier và một hòn đá đã ra đời. Ở đoạn này, để cho tầm đánh chân thực nhất thì mình đã làm thêm phần xương và gắn một thứ mà thằng làm game nào cũng sợ khi mới học. Đúng vậy, là Inverse Kinematic thưa các bạn. Cái cây này thì cũng là ná mấy cái tay robot trong mấy nhà máy công nghiệp á. Có cái này thì giải thế mẹ luôn. Mình thì cũng chả phải nói to hay gì, cho nên để đơn giản hóa vụ này, mình đã đi cầu cứu Breaky và tìm ra Animation Rigging. Đoạn này thì dành cho ai muốn biết thì Animation Rigging có một điểm hạn chế là chỉ dùng được 2 khúc xương. Nên nếu muốn xử lý cái này mà không phải code từ đầu thì bạn có thể tham khảo các asset mình sẽ để dưới phần mô tả. Quay trở lại với việc giới thiệu, đòn đã được lấy cảm hứng từ Shady Knight, một con game India khá hay mà bạn nên thử, nhưng được tạo ra với mục đích để tạo khoảng cách với kẻ địch và nghịch đồ vật trang trí. Thứ sẽ có trong một tương lai xa gần nếu như mình không lười. Còn cây Rapier thì có thêm khả năng dash hay còn gọi là phi thân để làm chiêu dự phòng cho việc né laser. Và tất nhiên dùng để tấn công với một lượng sát thương lớn. Trong đại đa số các game FPS thường chỉ có một đòn chém được đập đi đập lại trong suốt quá trình chơi. Và điều đó khá là kỳ lạ vì tát 2 lần chẳng bao giờ là giống nhau cả. Tìm mình đi, thí nghiệm đã qua kiểm chứng thực tiễn rồi đó. Cho nên mình đã làm một chuỗi 3 đòn combo để các bạn có thể spam chuột nối các đòn đánh gây ra lượng sát thương khác nhau cho mỗi đòn. Và đặc biệt, để hỗ trợ, việc ra đòn sẽ dễ hơn với hệ thống melee launch. Thứ đã được dùng cho vài tựa game điển hình như là Apex Legends khi có thể tự động chỉnh hướng nhắm và rút ngắn khoảng cách. Điều này phần nào cũng làm cho đòn đánh trở nên lực và đã tay hơn. Giờ, để che lấp đi sự tệ hại trong khâu làm animation của một thằng noob thì mình đã gắn thêm một vài cái hiệu ứng để làm đẹp. Và chính xác hơn là để đánh lạc hướng người chơi. Hiệu ứng âm thanh, một thứ cũng đóng vai trò rất lớn cho gameplay, nhưng thú thật là mình bó tay chịu chết. Cho nên là mình chỉ đơn giản trông đồ trên mạng và edit linh tinh lên. Sẽ còn vài thứ chưa có tiếng như tiếng bước chân hay tiếng đạn đụng tường vì mình lười. Nhưng mà đừng lo, mình hứa là video kế sẽ có đủ. Còn khi nào có video thì mọi người hãy tạm quên đi những gì mình vừa nói. Để mình bật lại bài nhạc lên làm quà hối lộ ha. Chủ đề kế tiếp tôi sẽ nói tới trong video này là cái map. Thực ra cái này cũng không có gì đáng để nói, bạn chỉ cần cài cái Pro Builder trong Package Manager rồi làm theo cái video này là được. Ý tôi là gì này, lúc chỉ cần vài dòng chú thích đơn giản như thế này thôi, và sau đó thì các bạn sẽ Ngoài ra thì các bạn cũng thấy mình đã thêm vào vài cái bụi lấp lánh để lé mắt người chơi, với một cái nhạc nền chill chill ngẫu nhiên nào đó mà mình chôm trên Nova để không bị ăn gậy video này. Link ở dưới phần mô tả. Thứ cuối cùng mà mình sẽ đề cập trong video này là phần UI trong game. Bạn thấy mấy cái hộp bên trái chứ? Một cái sẽ xuất hiện ngay khi bạn nhận được cái boomerang. Đoán xem. Đúng thế, nó là cooldown cho chiều dịch chuyển đấy. Tương tự với cái hộp bên cạnh của cái kiếm được trang bị sẵn là thời gian hồi chiều của cái dash. Bạn có thể bấm phím số để được vũ khí hoặc là bấm tab để mở cái weapon wheel. Còn rất là nhiều thứ cần phải sửa và làm lại. Nhưng bằng chút hàm mòn cuối cùng thì mình đã gom lại và làm một cái menu khá là tạm bợ để kết thúc cái video này. Và cuối cùng, lần này thực sự là cuối cùng đây này. Đây là một vài đoạn gameplay ngắn để show hàng tất cả những thứ gì mình đã làm. Và thế là hết video rồi. Chúc các bạn có một ngày vui vẻ, và đó là series Lock đầu tiên.
Để xem nào. Như bao nhiêu youtuber khác thì nếu thích hãy bấm vào mấy cái nút like, share và đăng ký để mình có thêm động lực làm video. Với cả mọi feedback về game thì cứ ghi dưới phần comment nhé, mình sẽ đọc hết từng cái, hứa luôn đó. Còn link download để test game thì mình sẽ để ở dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì mình xủi đây. Bye.